Chiều tối ngày 4 tháng 11 năm 2025, một máy bay chở hàng của hãng Abs đã rơi vào phát nổ gần sân bay quốc tế bang Kentucky, Mỹ, khiến ít nhất 4 người thiệt mạng và 11 người khác bị thương. Giới chức cảnh báo con số thương vong có thể tiếp tục tăng khi công tác tìm kiếm và cứu hộ vẫn đang được tiến hành. Chiếc máy bay gặp nạn là loại McDonnell Douglas MD-11, khởi hành từ sân bay Louisville lúc khoảng 17 giờ 15 phút để tới Honolulu, Hawaii. Ngay sau khi cất cánh, máy bay bất ngờ gặp sự cố và rơi xuống khu vực có nhiều cơ sở kinh doanh, cách đường băng không xa. Vụ va chạm gây ra một vụ cháy lớn như một quả cầu lửa khổng lồ, tạo cột khói đen dày đặc bốc cao hàng km. Follow kênh để xem những tin tức mới nhất.